Anh em có tin không? Có những doanh nghiệp đầu tư một chiếc máy nhưng lại cắt giảm được 4 đến 6 công đoạn sản xuất, giảm hàng loạt thời gian chờ và tăng sản lượng đáng kể mà không cần tuyển thêm người. Hôm nay Long Phát CNC muốn giới thiệu một giải pháp đang được rất nhiều doanh nghiệp sản xuất nội thất xuất khẩu quan tâm. Máy phay CNC 4 trục 16 dao kẹp xoay 180 độ, gia công nhiều loại mộng khác nhau. Máy có 4 trục chính xoay 360 độ, mỗi trục gắn 4 dao. Tổng cộng 16 dao với 4 dàn kẹp phôi. Hệ thống xoay phôi 180 độ tự động, nhờ đó máy có thể gia công toàn bộ các mặt của sản phẩm trên cùng một lần gá. Gia công như mặt trên, mặt trái, mặt phẩy, mặt trước, mặt sau. Điều này giúp loại bỏ rất nhiều công đoạn trung gian. Doanh nghiệp không còn phải chuyển sản phẩm qua nhiều máy khác nhau. Điều này giúp doanh nghiệp giảm đáng kể thời gian sản xuất và chi phí vận hành.